Trong suốt lịch sử phát triển của loài người, lửa chính là phát hiện thú vị nhất. Nếu như tổ tiên chúng ta chỉ biết sợ và né tránh, ngọn lửa sẽ mãi là một hiện tượng tự nhiên nguy hiểm. Nhưng chính nhờ cái bản tính thích đụng chạm và vô cùng liều mạng của loài người, các cụ của chúng ta đã biến lửa thành một trong những phát hiện quan trọng nhất, gắn bó mật thiết với sự phát triển của nhân loại, một bước đưa con người đứng lên đỉnh của chuỗi thức ăn. Chào mừng các bạn đến với series Tiến trình lịch sử. Đây là nơi chúng ta sẽ cùng nhau khám phá những khám phá, phát minh và những bước ngoặt khoa học vĩ đại trong lịch sử loài người qua cái mồm nhăn nhở của mình. Vậy thì tổ tiên của chúng ta đã phát hiện ra lửa như thế nào? Thời đó thì chưa có chữ viết nên các cụ cũng không ghi chép lại gì. Nhưng dựa trên những bằng chứng về khảo cổ cùng với các lý thuyết và công thức khoa học, chúng ta có thể vẽ ra một kịch bản rất thú vị. Thuở khai thiên lập đất, cách đây khoảng 4,6 tỷ năm, trái đất nóng rừng rực. Bề mặt trái đất lúc ấy là một biển dung nham với nhiệt độ lên tới hàng nghìn độ C. Tuy nhiên, bầu khí quyển của trái đất khi ấy chủ yếu gồm CO2, nitơ, metan và gần như không có oxy tự do. Vì vậy, không thể xảy ra phản ứng cháy. Phải chờ đến sự kiện tích lũy oxy lớn diễn ra khoảng 2,4 đến 2 tỷ năm trước, khi vi khuẩn Lam qua quá trình quang hợp thải ra oxy, nồng độ oxy trong khí quyển mới tăng lên đáng kể. Tuy nhiên, để xuất hiện sự cháy tự nhiên lại cần một ngưỡng oxy tối thiểu. Bằng chứng đầu tiên về than củi trong hóa thạch chỉ xuất hiện vào kỷ Silur khoảng 420 triệu năm trước. Khi này, nồng độ oxy đã đạt trên 13%. Những ngọn lửa tự phát thời tiền sử có thể có nguồn gốc từ sét đánh. Khi tia sét đánh xuống mặt đất, nhiệt độ có thể lên tới 30.000 độ C, đốt cháy thảm thực vật khô và khởi tạo đám cháy trên diện rộng. Hoạt động núi lửa. Dòng dung nham bao gồm đá nóng chảy và khí nóng tỏa ra từ miệng phun có thể đốt cháy thảm thực vật xung quanh, gây cháy rừng. Thiên thạch. Các thiên thạch không biết là từ đâu bay xuống, khi xuyên qua bầu khí quyển sinh ra một nhiệt lượng rất lớn. Khi chúng tiếp đất thì đã tạo ra một vụ nổ và đốt cháy những thứ xung quanh. Đám cháy tự phát. Trong môi trường chứa nhiều vật liệu hữu cơ như than bùn, lá mục, quá trình phân hủy sinh học diễn ra tạo ra một nhiệt lượng. Nhưng vì những lớp này rất dày, nên nhiệt lượng không thể thoát ra và có thể tích lũy đủ về nhiệt độ để những chất này có thể tự bốc cháy. Hay trong các vụ sạt lở đất đá với khối lượng lớn, ma sát giữa các khối đá có thể sinh ra nhiệt và tạo ra các tia lửa, từ đó làm bùng phát ngọn lửa. Vậy là không chỉ con người mà các loài động vật khác cũng đã biết tới sự tồn tại của lửa, đều sợ hãi trước sự hủy diệt mà nó mang lại. Tuy nhiên, ở cái khoản nghịch dại có tiếng thì không loài nào có thể vượt qua được con người. Khoảng 1,9 triệu năm trước, loài Homo erectus Theo thời gian, tổ tiên của chúng ta bắt đầu quan sát rằng nơi có lửa thì ấm áp, ban đêm có lửa thì có ánh sáng, và thú có dữ đến mấy thì gặp lửa cũng phải quắp đuôi bỏ chạy. Trừ mấy cái con thiêu thân chuyên liều mình lao vào ngọn lửa.
Họ cũng nhận ra xác động vật cháy dở có mùi omelette và mềm hơn. Ăn vào thì việc đại tiện cũng được suôn sẻ và mượt mà hơn. Từ đó, họ dần học cách giữ cho lửa được duy trì, cần là phải có, và bắt đầu khám phá những công dụng tuyệt vời mà lửa mang lại. Cách duy trì lửa cháy đơn giản nhất là liên tục thêm nhiên liệu, ở đây là củi vào đám cháy. Tuy nhiên, nhân lực thì có hạn, các cụ thì cũng đã thấm nhuần câu nói kiếm củi 3 năm đốt 1 giờ. Củi thì không nhiều như lá mít, mà lá mít dùng nhiều thì nó cũng phải hết. Vì vậy, các cụ phải tìm ra cách khác để giữ lửa hiệu quả hơn. Tại hang Wonderweg, Nam Phi, bằng phân tích vi mẫu và đo đạc quang phổ hồng ngoại trên trầm tích, các nhà khảo cổ đã tìm thấy xương cháy và thành phần tro thực vật, chứng tỏ Homo erectus đã chủ động không than hồng chôn dưới tro nóng và thổi vào đó để hồi sinh ngọn lửa vào khoảng 1 triệu năm trước. Họ nhận thấy tro là vật liệu đã cháy hoàn toàn, do vậy không thể cháy thêm nữa. Nó còn có thể cách nhiệt rất tốt. Quan trọng nhất, lớp tro đã ngăn cách than hồng với oxy, giữ cho than hồng không bùng lên nhưng vẫn cháy âm ỉ. Ở di chỉ Chu Khẩu Điếm, Trung Quốc, các lớp tro và than củi xen kẽ do Homo erectus pachinensis để lại đã được phát hiện từ những cuộc khai quật. Các mẫu xương cháy đã được chụp X-quang để xác định dấu vết nhiệt độ và cấu trúc tro. Trên cơ sở đó, các nhà khoa học giả thuyết rằng người tiền sử tại đây từng quan sát thấy những mẩu than cháy âm ỉ trong các lớp lá tre, rồi dùng chính những chiếc lá đó quấn mẩu than hồng thành túi lửa để mang theo khi di chuyển. Đoàn mình di chuyển vào hang giúp em với ạ. Tại một số di chỉ săn bắn và cư trú cổ ở Đông Phi, các lớp tro và than hồng thường lẫn lộn với kiết bò đã được phơi khô. Người Homo sapiens sơ khai nhận thấy kiết bò khi cháy âm ỉ không chỉ tạo ra hương thơm nội cỏ ngào ngạt mà còn tỏa nhiệt rất ổn định trong nhiều giờ liền, nên các cụ đã tận dụng chúng để duy trì cho lửa cháy lâu dài. Mặc dù đã có khá nhiều kinh nghiệm trong việc xài lửa chùa, nhưng như trong môn kinh tế học nào đó đã nói, nhu cầu của con người là vô hạn, trong khi nguồn lực là hữu hạn. Sau một đêm ngủ quên để tàn lửa cháy hết, và nhiều đêm xin thần linh cho lửa nhưng không thành, bất lực rồi, phải tự tạo lửa thôi. Qua quá trình sinh hoạt, các cụ đã nhận thấy rằng khi quẹt tay xuống một thanh gỗ hay một tảng đá sẽ tạo ra cảm giác nóng, y như là hơ tay vào lửa vậy. Và thế là phương pháp tạo lửa cổ xưa và phổ biến nhất đã xuất hiện. Cọ sát gỗ. Đây là phương pháp cổ xưa nhất xuất hiện từ thời đồ đá cũ. Người tiền sử sử dụng một que gỗ khô và một tấm gỗ cứng, xoay que theo chiều thẳng đứng, ép vào tấm gỗ và liên tục cọ sát để tạo ra ma sát. Nhiệt sinh ra là một gỗ nóng đỏ. Khi này các cụ chỉ cần thổi thật mạnh để bột gỗ tắt ngúm, và thổi thật nhẹ, thật đều để lửa bùng cháy. Bên cạnh đó, thay vì tích cực quay tay và chờ vận may sẽ tới để tạo ma sát, các cụ đã phát triển một biến thể hiệu quả hơn. Các cụ đã đẽo một rãnh dọc theo bản gỗ, rồi đặt que khoan vào rãnh đó, vừa giữ được độ cố định, vừa tận dụng được bề mặt ma sát rộng hơn. Khi chá que cật lực trong rãnh, nhiệt nhanh chóng sinh ra và dễ dàng làm bùng phát ngọn lửa. Khoan cánh cung. Sau khi thấy lấy tay cọ cọ như vậy thì đau quá, không làm ăn được gì nữa, các cụ đã nghĩ ra thay vì xoay thủ công thì mình có thể dùng một thanh gỗ cong buộc dây thừng thành cung quấn quanh que khoan. Khi kéo cung qua lại khoảng được vài giai điệu, que khoan xoay rất nhanh, đầu khoan ma sát với gỗ và mặt gỗ sẽ cháy nhanh hơn. Khoan con quay. Phương pháp này xuất hiện vào khoảng năm 4500 đến 3500 trước công nguyên ở khu vực Lưỡng Hà và Nam Á. Thay vì chỉ dùng một que gỗ quay trực tiếp hoặc quay với cánh cung, người xưa đã chế tạo thêm một đĩa quay, thường làm từ gốm nung hoặc gỗ, gắn vào chính giữa trục khoan. Một sợi dây dài được quấn quanh trục và kết nối với tay quay. Khi đưa tay quay lên xuống, đĩa quay sẽ tích trữ quán tính, giữ cho trục khoan tiếp tục xoay liên tục sau mỗi nhát kéo, sinh ra ma sát với tấm gỗ và làm bột gỗ nóng đỏ. Nhờ đĩa quán tính, khoan con quay tốn sức ít hơn nhiều so với 3 phương pháp kể trên và tạo ma sát ổn định hơn. Các mảnh gốm, đĩa và lỗ trên trục khoan đã được tìm thấy tại di chỉ Mehrgarh, Pakistan và Tel Hala, Syria, chứng tỏ kỹ thuật này đã được truyền bá rộng rãi. Đập đá lửa. Từ khoảng 8.000 đến 6.000 năm trước công nguyên, tại khu vực Bắc Âu và Trung Âu, các cụ đã phát hiện ra rằng khi gõ hai mảnh đá lửa hoặc quặng sắt vào nhau thì sẽ bắn ra những tia lửa nhỏ. Ban đầu họ chỉ thấy thích thú, rồi dần nhận ra có thể thổi tia lửa này vào lớp vật liệu mảnh dễ bắt lửa như bông, lá cây đã mục hoặc vỏ cây để kích hoạt ngọn lửa. Phản ứng hóa học diêm lưu huỳnh. Người Trung Quốc đã phát minh ra que diêm mồi từ thế kỷ thứ 6.
người xưa nhận thấy ở đáy hang hoặc ven các bức tường chuồng ngựa, chuồng bò. Thời đại ngày nay thì trẻ con hay kháo nhau là đi cạo cái mốc hối xí ấy. Đúng rồi đấy, cái mà có hai hòn gạch chẽ ra hai bên ấy. Ở những chỗ này thường tích tụ một lớp bụi trắng bám vào bề mặt đá và cát. Đây là sản phẩm của quá trình vi sinh vật phân hủy chất thải hữu cơ kết hợp với vi khuẩn biến đổi ammoniac thành nitrat. Họ thu gom lớp vật liệu này, rửa lọc, kết tủa và tinh chế để thu được kali nitrat tinh khiết. Sau đó trộn với bột lưu huỳnh, than tre nghiền mịn để tạo ra que diêm mồi. Khi cọ chúng vào bề mặt nhám như đá hay gỗ, que diêm sẽ tự bốc cháy. Nhờ nguồn diêm tiêu tự nhiên và phong phú, cái này chắc là do số lượng chuồng trâu, chuồng bò và hối xí ở tại đấy rất là nhiều. Người Trung Quốc đã đánh dấu bước đầu trong việc tạo ra các vật dụng châm lửa chủ động thay vì phụ thuộc hoàn toàn vào ma sát hay tiên lửa từ đá. Thấu kính hội tụ ánh sáng mặt trời. Người Ai Cập và La Mã cổ đại đã biết sử dụng giọt thủy tinh hoặc thấu kính pha lê để hội tụ tia nắng lên cỏ khô, giấy da khiến nó bắt cháy. Phương pháp này liên quan đến câu chuyện Archimedes đốt tàu trong cuộc vây hãm Syracuse. Truyền thuyết kể lại rằng ông đã sử dụng một hệ thống gương lõm làm từ các tấm đồng để hội tụ ánh sáng mặt trời lên mạn thuyền của địch, khiến các mảnh vải bạt và gỗ trên boong tàu bốc cháy dữ dội. Hư cấu thì nó là như thế, còn thực tế thì các bạn có thể xem video mình làm về Archimedes để tìm hiểu kỹ hơn. Từ miền rừng nhiệt đới Đông Nam Á, người Austronesian đã sáng tạo ra một cách đánh lửa độc đáo. Họ sử dụng một xi lanh nhỏ dài khoảng 10 cm, đường kính 1 cm, kết hợp với một thanh piston khít thường được làm bằng tre hoặc gỗ. Than hồng hoặc bùi nhùi sẽ được nhét vào trong khoang. Khi đẩy piston thật mạnh vào xi lanh, không khí trong ống bị nén đột ngột, nhiệt độ tăng lên hơn 250 độ C, khiến bùi nhùi bốc khói rồi nóng lên thành than hồng, qua đó có thể châm lửa. Thông qua con đường buôn bán hương liệu và tơ lụa, kỹ thuật này được du nhập vào Trung Đông và được các học giả Hồi giáo ghi chép lại. Phương pháp độc đáo này của các cụ sau này được đám con cháu yêu khoa học lôi ra làm mấy cái trò nghịch dại như thế này. Thời gian trôi qua, con người cũng đã có thêm những hiểu biết về lửa. Qua đó chúng ta đã khám phá ra rằng lửa không phải là dạng vật chất mà thực chất là quá trình cháy. Cụ thể là phản ứng hóa học giữa các chất cháy với chất oxy hóa, thường là oxy, sinh ra nhiệt độ cao và ánh sáng. Nhờ vào sức mạnh của lửa, các cụ đã có thể làm được rất là nhiều điều. Từ thời xa xưa, lửa đã giúp các cụ trong việc nấu chín thức ăn, xua đuổi và săn bắt động vật lớn. Với ánh sáng của ngọn lửa, các cụ không phải sợ hãi mò mẫm trong bóng đêm. Người xưa cũng đã có thể làm cứng mũi giáo đá bằng cách hơ chúng qua lửa. Sau này, lửa là thành tố quan trọng trong việc làm các bình gốm, nấu chảy thủy tinh để đựng nước và thức ăn. Và đặc biệt nhất, nhiệt độ rất cao của lửa đã mở ra kỷ nguyên rực rỡ của nền văn minh kim khí. Có thể nói, ánh lửa đã từng bước dẫn dắt con người từ sự u tối đạt đến những nấc thang phát triển vượt bậc như ngày hôm nay. Và đó là toàn bộ hành trình hôm nay của chúng ta. Nếu như các bạn thấy thích thú và muốn tiếp tục khám phá những hành trình hay ho dưới góc nhìn nhắc nhở của mình thì đừng quên like, share, ấn đăng ký kênh. Và các bạn thì cũng có thể yêu quý mình hơn bằng cách donate ở đây để mình có thêm cái ăn cái mặc làm nhiều video hơn nữa nhé.